ai làm gì làm. Đây mình cuộn này mình bỏ này, mình cuộn ra đây mình bỏ này. Cuộn này hàng nó không chạy, chị này thua, chị này thua, hàng nó không chạy, nên thôi mình cuộn lại cho anh em nào sai thì sai. Chị hàng Nhật. Rồi. Nghe ha. Chị giấy này dồn cái này, nhiều anh em thấy đứt chỗ này này. Đó. Cái này đứt rồi này. Chậm hàng vào. Ok chưa?